Đây là một chiếc kính mà điểm thú vị không nằm ở cái việc làm cho thật là to hay là thật hầm hố. Cầm tận tay rồi mới thấy em V02 CM có khá là nhiều chi tiết đáng nói. Em này nhìn thì khá gọn nhưng khi đeo lên mặt lại có một cái kiểu rất là khác. Và điểm khiến mình chú ý nhất là cái phần lens mirror với thiết kế gấp gọn của nó. Và nó cũng thuộc cái dòng gọi là Collection 2026 Vision của Ganser. Và nhìn tổng thể thì đây là một cái kiểu kính dáng square, gọng kim loại bạc bóng và có thể gấp gọn lại. Rất tiện lợi nhưng cũng rất là fashion. Và xin chào mọi người, hôm nay mình sẽ có một cái mắt kính đến từ thương hiệu của Ganser và phiên bản là phiên bản gấp gọn, cho nên nó sẽ có một cái dashboard khá là nhỏ và cái bóp cũng nhỏ luôn. Bên trong này cũng sẽ có một cái bóp này thì các bạn có thể là treo cho những cái túi này nọ mọi người, cũng rất là hay để các bạn đeo kính. Cũng có dashboard và có thách hướng dẫn và khó khăn đầy đủ nha mọi người. Đời sau này á mọi người thì họ sẽ làm một cái bóp bằng da màu hơi bay bay một xíu. Quay về lại em kính thì hôm nay mình sẽ có một em phiên bản là V02CM. Điểm đầu tiên thì mình để ý là cái phần gọng bạc nhưng không có phải là quá dày, cũng không phải là tạo ra một cảm giác hầm hố. Form khá gọn, đường nét sạch và khi đeo lên mặt, khuôn mặt nhìn nó không có bị nặng nề. Mình thấy đây là một cái kiểu kính dành cho những bạn nào mà thích phụ kiện có một cái thiết kế riêng nhưng vẫn muốn tổng thể tự nhiên, không quá bị phô. Nó có một cái nét hiện đại, hơi futuristic một chút nhưng cũng không đến mức là khó phối đồ. Và mọi người để ý cái phần lens nè, hãng gọi đây là kiểu như là Clean Mirror Blend, tức là kiểu như là tổng thể thì lens khá là trong chứ không phải là lens đen hay là lens màu. Nhưng khi có một ánh sáng chiếu vào thì bề mặt lens nó sẽ phản nhẹ ra một cái chút, tạo hiệu ứng như là chắn gương rất là rõ. Cho nên khi mà các bạn quay video hay chụp hình thì em này khá là ăn ánh sáng. Đặc biệt là ở góc nghiêng chỉ còn xoay một chút thôi là cái phần lens bắt sáng lên, nhìn tổng thể là thay đổi hẳn liền. Còn nếu mà người hỏi là đeo em này có quá bị fashion không hay là quá lố hay không thì theo mình là không. Form square mọi người khá dễ đeo, kết hợp với là gọng kim loại mảnh nên nhìn tổng thể vẫn giữ được sự gọn gàng. Nó có một chút hơi hướng retro của kính kim loại, nhưng cách xử lý của Ganser làm cho cái em này nhìn nó hiện đại hơn. Mặc áo thun, sơ mi, blazer hay là những outfit tối giản đều phối được. Thậm chí mình còn nghĩ em này hợp với là những cái bộ đồ mà không có quá nhiều chi tiết luôn á. Một chiếc áo đen, áo trắng hoặc là một cái quần jean hay là quần tây thôi là cũng đủ rồi. Lúc đó thì cái phần gọng bạc và cái len gương của mọi người nó sẽ tạo ra một cái điểm nhấn cho khuôn mặt, không cần phải thêm quá nhiều phụ kiện. Nhưng điểm đặc biệt nhất của cái em V02 này là nằm ở đây, nó gấp lại được. Em này có thiết kế folding nên khi không đeo thì mình có thể gấp lại khá là gọn. Điểm này rất là tiện khi mà các bạn đi du lịch hoặc là đi làm, đơn giản chỉ bỏ kính vào một cái túi mà không cần nó quá chiếm nhiều diện tích. Không chỉ là tập trung vào phần ngoại hình mà nó còn có thêm cái tính tiện dụng trong quá trình sử dụng. Size của em nó là 53, 19 và 145. Về lên nhìn như vậy thôi nhưng mà nó có chống tia UV 99,9% á. Nên đây vẫn là một cái chiếc Sunlight đúng nghĩa của nó. Nói đơn giản thì kính đen thì dễ chọn, kính bạc cán gương thì tạo điểm nhấn rất là rõ. Nếu bạn tìm một chiếc kính có thể đeo hàng ngày, dễ phối đồ, không quá phô trương, khác với những mẫu thông thường khác, thì cái em này là một cái sự lựa chọn rất đáng thử. Còn nếu bạn thích thật to, hầm hố, nhìn vào là thấy cây sự nổi bật, thì em này có thể không phải là sự lựa chọn phù hợp. Em này đi theo cái hướng tinh tế hơn. Và đó cũng là một cái lý do V2 là một trong những mẫu khá thú vị ở phiên bản 2026 này. Và khi mà mang cái em này lên mọi người thì mình cảm giác được giống như là nó sẽ rất là nhẹ và nó ôm cái mặt của mình luôn. Nói chung là nó vừa với mặt của mình nha. Khi một cái thì các bạn nhìn trong hình á, thì các bạn thấy có vẻ là nó sẽ hơi ngang một xíu, nhưng mà khi mà mình mang lên á, thì có vẻ giống như là nó sẽ vảnh nhẹ lên một chút mọi người, giống như là hơi mèo một chút á. Nhưng mà cái này thì mình nghĩ là nữ mang cũng đẹp và nam mang cũng ok nha mọi người. Tại vì nam thì các bạn mang giống như là một cái kính gọi là thời trang, các bạn có thể là mix thêm đồ thôi thì mang cũng rất là đẹp, bạn xem mà thấy không đó. Và mình mang lên mình thấy nó rất là nhẹ luôn. Và kính này nếu mà các bạn làm kính cận thì mình nghĩ là rất là ok. Tại vì khi mà cái kính này á, nó không phải là kính giống như là dạng như là khoan, thành ra là các bạn có thể làm kính cận được. Kính cận ở trên đây nè, ở trên đây này nó không có viền đúng không, nhưng mà ở dưới đây nó có viền, mà cái viền này nó sẽ hơi dày một xíu, cho nên mình nghĩ là các bạn cận nặng các bạn làm kính này cũng ok. Và đeo cũng rất là ok nha mọi người, không có bị là quá nặng mặt đâu. Và nó sẽ ôm cái phần này một chút mọi người nè, nó sẽ ôm cái tay mình lại, thành ra là khi mà mình mang lên mình không có một cái cảm giác giống như là nó bị trì xuống mọi người, cho nên mang rất là thoải mái luôn. Và kể cả cái phần đệm mũi á, sẽ có một cái đệm mũi cao su nữa, thành ra nó làm cho cái mắt kính của mọi người á, bám trụ rất là tốt. Và cái kính này thì mình thấy là nó cực kỳ đẹp đó mọi người. Đây ở bên hông mọi người là coi nè, mặc dù là cái phần này nó sẽ làm hơi cổ gỗ một xíu nhưng mà nhìn cũng đẹp, mà nó cũng có màu vàng hoặc là những cái màu khác nữa, nhưng mà màu khác bây giờ là không có hàng đâu, mình chỉ còn phiên bản này là đúng một cái duy nhất thôi. Với phiên bản này mọi người, mình mua trong store hình như là không có hàng, với lại có những phiên bản mà cũng là lạ một xíu á, mình mua cũng không có hàng luôn. Và khi mà mình mua lại á thì nó sẽ rất là mắc,
thành ra là mình sẽ đợi là khi nào mà hãng họ cho mình những cái suất ra á, thì mình sẽ mua thêm, chứ còn bây giờ là mua là không có hàng. Mình chỉ có những phiên bản giống như là một số mã thôi mọi người ha. Nếu mà các bạn thích những cái phiên bản mà season mà gấp gọn á, phiên bản đời mới thì các bạn có cho mình đi, mình có cái nào thì mình sẽ gửi cho các bạn cái đó. Và với mình thì mình thấy là cái đời mà phiên bản 2025 đợt trước các mọi người, phiên bản gấp gọn á, nó sẽ hơi hướng kiểu như là an toàn hơn, dễ mang hơn, và cái form kiểu như là unisex nam nữ mang được hơn. Còn về phiên bản đời này á, thì mình thấy là cũng có những phiên bản mà gọi là cũng an toàn, nhưng mà nó sẽ hơi kiểu như là lạ hơn một xíu, độc hơn một xíu, thành ra mình nghĩ là mang chủ yếu là để mà gọi là đi sưu tầm thôi thì nó sẽ ok hơn. Mặt mình cũng khá là to, và khi mà mình mang lên thì nó sẽ hơi ôm một xíu, nói chung là ôm nhẹ thôi chứ không phải là ôm đến mức độ mà khó chịu. Và nếu mà nữ các bạn thích thì các bạn mang em này vẫn được nha mọi người. Đây, đó, rất là đẹp mọi người. Và cái kính này thì hiện tại mình đang có sẵn những phiên bản khác nhau, thì nếu các bạn thích thì các bạn có cho mình đây, mình sẽ báo giá chính cho các bạn. Nếu mà người thích cái video này mà thích cái kính này, mà nhớ một like, nhớ subscribe kênh YouTube của mình, bấm thông báo cái bên này của mình, nhớ cho mình tìm của mình TikTok, mà nhớ follow kênh TikTok của mình để nhận những video mới nha. Bye bye mọi người.